Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 53, sau khi Vương Lâm gặp một vị lão nhân, anh ấy rất nhanh đã ngộ ra nhiều điều và chọn cách hóa phàm trước khi đột phá hóa thần. Thời gian qua đi, không lâu sau tại căn phòng nhỏ, Vương Lâm hàng ngày đều ở bên trong gian phòng và chạm khắc những bức tượng gỗ. Cứ như thế, ngày qua ngày, anh ấy miệt mài làm công việc của mình một cách tỉ mỉ, thế nhưng vẫn chưa có vị khách nào ghé thăm. Cho đến một hôm, cửa hàng của anh rốt cuộc cũng có một người đi tới, đó là một cậu nhóc tên Đại Ngưu. Vừa tới, cậu đã nhìn Vương Lâm và nói: Thúc thúc, tất cả những thứ này đều là do người điêu khắc à, đẹp quá, có thể cho ta một cái không? Nghe vậy, Vương Lâm vui vẻ liền lấy ra một bức tượng và đưa cho Đại Ngưu. Nhận lấy nó, cậu bé vui mừng nói: Thúc thúc, ta ở cửa hàng đối diện, hẹn gặp lại. Nói xong, cậu ta liền chạy ra khỏi cửa hàng khoe với mẹ mình với bức tượng. Thấy thế, mẹ của cậu liền xin lỗi Vương Lâm vì cậu nhóc còn nhỏ chưa hiểu chuyện. Thế nhưng, Vương Lâm lại không để ý chút nào. Cuối cùng, anh ấy được gia đình cậu nhóc mời tới khiến cho trong lòng Vương Lâm xuất hiện một cảm giác khó tả. Cứ thế, khoảng thời gian làm phàm nhân với Vương Lâm lặng lẽ trôi qua. Mỗi lần cậu nhóc kia sang chơi, cậu lại đem cho Vương Lâm một vò rượu rồi cùng anh ấy trò chuyện vô cùng vui vẻ. Thấm thoát thời gian đã qua một năm, cuộc sống của Vương Lâm vẫn không có thay đổi gì. Trong thời gian đó, Vương Lâm hoàn toàn đắm chìm vào việc điêu khắc tượng gỗ, tìm lại lạc thú đã mất từ lâu. Vào một ngày nọ, Đại Ngưu bất chợt dẫn vào cửa hàng của Vương Lâm một vị khách vô cùng đặc biệt, đó là một gã nam tử họ Từ. Vừa vào, vị nam tử kia nhìn thấy những bức tượng mà Vương Lâm điêu khắc thì vui sướng. Hiển nhiên, hắn đã nhìn ra một chút huyền cơ trên bức tượng. Bởi vậy, chỉ hỏi Vương Lâm vài lời, hắn đã liền chọn mua một bức tượng với giá cực cao rồi nhanh chóng rời đi. Thấy bức tượng mà Vương Lâm bán được thành công, Đại Ngưu vô cùng thích thú, cậu rất muốn theo Vương Lâm học nghề này. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, vị nam tử họ Từ kia rất nhanh đã trở về nơi ở của mình. Ngay lập tức, hắn ta liền đi tới vương phủ. Đi vào bên trong, hắn ta liền mang bức tượng gỗ mình mua được và dâng lên trước mặt một nam tử mặc áo tím. Nhìn thấy nó, người đối diện vô cùng sung sướng. Hiển nhiên, hắn ta cảm thấy được linh lực dao động trong bức tượng gỗ. Ngay lập tức, hắn ta liền trọng thưởng cho vị nam tử họ Từ kia một cô gái đẹp. Sau đó, người này lại mang bức tượng kia dâng cho cha mình. Vừa nhìn thấy nó, cha của hắn cùng một vị tu sĩ nữa đồng thời cảm thấy kinh ngạc. Con vật này, bọn họ thậm chí còn chưa nhìn thấy bao giờ. Theo sử sách của bọn họ ghi lại, có lẽ đây chính là một con dao long. Cứ như thế, bọn họ yên lặng cùng nhau bàn luận. Trở lại với Vương Lâm, công việc điêu khắc của anh ấy hiện tại vẫn diễn ra vô cùng bình thường. Thế nhưng vào đêm hôm đó, lại có người ghé thăm. Lần này tới là hai tên tu sĩ, bọn họ muốn trộm đi những bức tượng mà Vương Lâm vừa điêu khắc. Tuy nhiên, đúng vào lúc bọn họ vơ hết tượng gỗ vào túi định chuồn đi thì một cỗ sát ý lạnh lẽo từ trong căn phòng tỏa ra. Sau đó, thân ảnh bản tôn của Vương Lâm từ từ xuất hiện, dọa cho đám người kia một phen sợ mất mật, ngay lập tức phải đem trả lại toàn bộ. Thấy hai tên này cũng biết hối cải, Vương Lâm cũng liền tha cho bọn họ và để họ rời đi. Cứ thế, màn đêm trôi qua, thời gian cũng từ từ biến đổi, nháy mắt đông qua xuân tới, thời gian trôi nhanh, trong nháy mắt đã qua thêm 2 năm nữa, Vương Lâm sống ở kinh thành cũng đã được 3 năm. Trong thời gian đó, Vương Lâm nét mặt cũng có phần già đi đôi chút. Bỗng một ngày, Đại Ngưu sang chơi và hỏi tại sao anh ấy không lấy vợ. Đáp lại cậu, Vương Lâm nói mình đã có vợ rồi, thế nhưng nàng đang ở rất xa chờ mình quay trở về. Dứt lời, ánh mắt Vương Lâm lại hướng về xa xăm, hình ảnh Lý Một Uyển lại một lần nữa hiện lên trong tâm trí. Không lâu sau, thời tiết rốt cuộc cũng chuyển sang đông, tuyết cũng bắt đầu xuất hiện. Đi trên đường, trong ánh mắt Vương Lâm dần lộ ra vẻ ảm đạm, bông tuyết xung quanh tuy mang đến cảm giác băng giá, nhưng với Vương Lâm thì không là gì cả. Lặng yên đi trên đường, thứ Vương Lâm nghĩ tới lúc này chính là việc đột phá của mình và cảm ngộ thiên đạo. Thời gian qua đi, không lâu sau, cha của Đại Ngưu đột nhiên tới tìm Vương Lâm. Ông ấy rất áy náy, thế nhưng vẫn phải nói mình muốn vay Vương Lâm một ít ngân lượng. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức đưa cho người kia và nói đây là tiền mình trả để uống rượu. Nhìn Vương Lâm như thế, Đại Ngưu và cha mình vô cùng vui mừng. Cứ thế ngày qua ngày, Vương Lâm hàng ngày đều lấy việc uống rượu làm chuyện vui. Thấm thoát đã thêm 3 năm nữa trôi qua, trải qua 6 năm hóa phàm, Vương Lâm bây giờ đã hoàn toàn trở thành người phàm, khuôn mặt già đi không ít. Không lâu sau, anh ấy chậm rãi bước trên đường và đi tới một cánh hát. Vừa vào bên trong và ngồi xuống, Vương Lâm bất chợt thấy vị lão nhân tả tơi khi trước chỉ điểm cho mình cũng xuất hiện. Thế nhưng lần này, Vương Lâm không hỏi nhiều, nói vài lời đã rời đi. Tuy nhiên, vị lão nhân kia đã lập tức bám theo Vương Lâm về nhà. Và liệu rằng tiếp theo điều gì sẽ xảy ra? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết trong tập 54 nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!